Nếu như bạn muốn thêm tên của bạn vào bên ngoài màn hình khóa trên điện thoại iPhone như này, khi chúng ta bật sáng màn hình lên thì tên của các bạn cũng như là cái ký hiệu người ta yêu thích nó sẽ xuất hiện ở bên dưới bên cạnh mục đèn pin và mục camera trên màn hình khóa điện thoại iPhone. Thì các bạn sẽ làm như sau. Trên điện thoại iPhone thì các bạn sẽ mở ngay phần cài đặt cho mình. Lúc này thì các bạn chọn cho mình vào phần tập trung. Ở đây các bạn chọn là phần dấu cộng để thêm một phần mục tập trung mới. Các bạn chọn là phần đó là tùy chỉnh. Ở đây các bạn có thể đặt tên cho cái phần mà các bạn muốn hiển thị. Sau đó các bạn có thể chọn màu sắc và chọn một biểu tượng xuất hiện cùng. Sau khi đã chọn xong, các bạn nhấn vào phần tiếp tục và chúng ta sẽ tùy chỉnh chế độ. Ở đây các bạn có thể thêm ứng dụng được phép thông báo cho chế độ này. Các bạn nhấn vào phần xong và cũng như là cho phép người gọi đến cho các bạn ở trong chế độ này. Và bây giờ thì khi mà chúng ta muốn kích hoạt chế độ, các bạn chỉ cần vuốt trung tâm màn điều khiển xuống, sau đó nhấn giữ và chọn vào chế độ mà các bạn đã bật. Lập tức màn hình khóa của bạn nó sẽ có biểu tượng thông báo mới trên màn hình.